My name is Lily Lee. Today is March 7, 2011. I'm going to interview Mr. Văn Đình at Saigon Houston radio station on Bel Air in Houston, Texas. This is a part of 500 Oral History Project of the Vietnamese American Heritage Foundation. Thank you. Dạ thưa anh, xin anh cho biết quý danh và anh sinh trưởng ở nơi nào và anh đã từng sống ở đâu ạ? Dạ, tôi là Văn Đình, kính chào chị Quỳnh Hoan. Tôi sinh quán ở tại Gia Định, Sài Gòn, Việt Nam. Và anh đã lớn lên ở đâu? Dạ thưa chị, tôi lớn lên ở một huyện ven đô ở tỉnh Gia Định. Đó là huyện Hóc Môn, tức là vùng ven của tỉnh Gia Định. Yeah. Sau đó thì anh có sinh sống ở các nơi khác trên đất nước Việt Nam không ạ? Dạ thưa chị có. Tôi sau 12-13 tuổi thì tôi đi di chuyển về Phú Nhuận, quận Phú Nhuận, tỉnh Gia Định. Bởi vì tôi sống lúc nhỏ cho đến năm 12-13 tuổi ở Hóc Môn thì tôi đã bị một lần, lúc đó tôi 12-13 tuổi gì đó, tôi còn nhớ, thì tôi bị một lần Việt Cộng bắt tôi vào ban đêm. Bắt tôi ngay cái lúc mà tôi lẽ ra đó thì tất cả thanh niên cái thời đó phải đi ra ngoài chợ Hóc Môn mà ngủ. Nhưng mà vì tuổi trẻ tôi ham vui với mấy ông anh của người dì của tôi, tức là chị của mẹ tôi, là ở lại, trốn lại không có đi, tại mãi chơi rồi tối quá rồi không có đi ra ngoài chợ để mà chợ Hóc Môn để mà ngủ. Thường là phải ra ngoài đó tìm người quen để vô ra ngủ rồi sáng trở về. Thì tối hôm đó tôi không biết tại sao mà cái nhóm gọi là lực lượng giải phóng họ bắt 3 người tất cả, thì trong đó có 2 người anh và tôi, dắt tôi đi một đoạn rất xa. Nhưng mà tôi lúc đó tôi nhỏ lắm, nhưng mà tôi lăn, tôi lủi, tôi trốn đi, tôi trốn đi. Thì đêm hôm mà rồi tôi mò trở về nhà thì cả nhà mừng vô cùng, và 2 người anh tôi thì tôi bắt đi. Thưa ông, và năm đó là vào năm nào? Vào khoảng năm 1960, tôi còn nhớ, khoảng năm 1959-60. 1960. Thế rồi những các cái kỷ niệm đó nó vẫn còn ám ảnh ông tới bây giờ? Ám ảnh lắm chị. Tôi bị một lần, nhà tôi bị một lần pháo kích. Trong đêm pháo kích thì nó may là gia đình tôi chỉ có 3 người, cha mẹ tôi và tôi, thì không có bị thương hại gì hết, nhưng mà bị hư một cái tủ, hư bàn ghế. Nhà nghèo lắm, nhưng mà bị những cái pháo kích đó nó làm cho hư hại hết. Năm đó là năm nào? Cũng khoảng năm 60-61. Đó là ở Hóc Môn. Sau đó rồi ông di chuyển lên Phú Nhuận. Dạ, tôi về Phú Nhuận thì tôi tiếp tục học. Tại đâu ạ? Dạ, tại đường Võ Như Huy. Võ Như Huy, đường Võ Như Huy, Phú Nhuận. Làng lúc đó là làng Phú Nhuận. Rồi, ông còn nhớ cái tên trường không? Tôi học tiểu học thì cha tôi ở nhà dạy tôi. Sau đó thì tôi đi vô trường trung học tư thục Hoài An từ năm đệ thất. Rồi tới dài cho tới năm đệ tứ, đệ tam thì tôi học qua những cái trường như là Việt Nam Học Đường, rồi Quỳnh Thị Nga, rồi Hiến ở Tân Định. Nói chung là tôi học cái giai đoạn đó thì cái giai đoạn mà
miền Nam rất là xáo trộn. Năm 1963 là cái giai đoạn đó miền Nam rất là xáo trộn về xuống đường biểu tình này kia. Phật giáo. Dạ, đấu tranh Phật giáo. Yeah. Nhưng mà có những cái kỷ niệm mà tôi nhớ. Tôi ở Phú Nhuận cho nên tôi đi học ở trường Ngoại An rất là gần, tôi đi bộ. Thì tôi rất lúc đó tôi nhìn những cái hình ảnh của những cái ngã tư Phú Nhuận á, tôi thích lắm. Tôi thích những người cảnh sát giao thông. Tôi quen mặt, hồi tôi nhỏ nhưng mà tôi đi bộ tôi thấy những anh chạy cảnh sát mô tô, gọi là cảnh sát giao thông đó, ai nịt người rồi này kia, chạy chiếc mô tô Harley để mà thường ở trên con đường đó thì dẫn vào bộ tổng tham mưu cổng thứ nhất. Thành ra họ hay có những cái phái đoàn đi ngang qua đó và đi về Tân Sơn Nhất nữa. Rồi tôi thấy nó nghiêm trang lắm, nó hay lắm. Thí dụ như người cảnh sát họ mặc đồ trắng, găng tay trắng, đội nón ra đi mà hướng dẫn giao thông. Rồi có những đoàn xe mô tô để đưa vào bộ tổng tham mưu cổng thứ nhất, đưa những phái đoàn đó. Thì tôi không biết gì hết, nhưng mà tôi thấy, tôi đứng tôi nhìn những cái đó tôi thấy thích lắm. Và một cái nữa là tôi thích ở cái chỗ là người công dân lúc đó thể hiện qua cái bổn phận người công dân. Ví dụ như những cái đám ma đi ngang qua thì người cảnh sát họ đưa tay lên họ chào, và người dân thì lấy cái nón ra, người học sinh thì đứng nghiêm lại, đại khái như vậy. Tôi thực hiện những cái đó, tôi thấy tôi rất là thích, tôi rất là thú vị, phải nói là thú vị trong cái thích thú để mà thực hiện, để mà mang một cái ý nghĩa của người công dân lúc đó. Còn một cái tôi cảm thấy tôi không thích, đó là mục sư Quỳnh Liên, bà ở trong cái nhóm đấu tranh Phật giáo lúc đó. Bà ni sư, tôi xin lỗi, tôi nói lộn, ni sư Quỳnh Liên. Thì bà có một cái nơi mà trên con đường Võ Văn Huy có cái chùa mà tôi không nhớ tên. Bà thường dắt một phái đoàn, một lớp trẻ em đó đi khất thực, mặc đồ vàng đi khất thực, nhưng mà trong đó thì hay tụ tập lại để chống đối chính quyền lúc đó. Lúc đó tuy tôi còn nhỏ, tuy tôi mới học để thất để lục thôi, nhưng mà cái ánh nhìn của tôi lúc đó, tôi hoàn toàn không thích cái khả năng. Tôi không thích người Phật tử, tôi không thích những cái đám trẻ đó để đi có tính cách là gây xáo trộn xã hội. Tôi tự nhiên tôi không thích. Và tôi học sinh sau đó thì tôi học trung học thì tôi cũng thấy về Tân Định, tôi cũng thấy những cái người mà sinh viên học sinh tụ tập để mà biểu tình chống đối này kia. Mà thật sự lúc đó tôi là một người thanh niên, nhưng mà tôi hoàn toàn không thích làm những cái việc xáo trộn đó. Tôi không gia nhập vào những cái đó. Tôi thành thật mà nói trước ống kính này, tôi hoàn toàn không có tán đồng những cái việc mà tôi coi như là đó là những cái xáo trộn. Và tôi lúc đó tôi rất thích khi tôi đi xem cine, tôi đứng dậy tôi chào lá cờ trên đó có hình tổng thống Ngô Nhiệm. Tôi lại thích. Mà những cái hình ảnh mà có tính cách đấu tranh phá hoại, nói phá hoại lại hơi quá đáng, nhưng mà đấu tranh đòi hỏi những cái quyền mà tôi thấy lúc đó tôi đã ý thức rằng mình đã có mà mình tự làm những điều đó. Cái người thanh niên của tôi lúc đó tôi không có tác động. Ông nghĩ gì về cụ Ngô Đình Diệm? Tôi trân quý, tôi thành thật mà nói, cho đến bây giờ. Bởi vậy cho nên tôi mới nói với chị là tôi thanh niên, nhưng mà tôi đi xem cine, tôi đi xem những cái buổi đại hội văn nghệ rồi này kia, có hình ảnh, có lá cờ Việt Nam Cộng hòa phất phới tung bay trước hình ảnh của tổng thống Hồ Chí Minh thời đệ nhất Cộng hòa. Tôi rất là kính trọng cho đến bây giờ. Ông nghĩ gì về chính sách của Ngô Đình Diệm? Sự thật ra chị hỏi tôi về quá khứ, về ngay cái thời điểm đó thì tôi không có nghĩ gì hết. Tôi thấy một sự an bình. Tôi không hiểu nhiều, tại vì kiến thức tôi hạn hẹp.
tôi không hiểu nhiều, nhưng mà tôi thấy có sự bình yên, có dân chủ. Tuy là một cái xã hội non kém, cái dân chủ non kém, nhưng mà tôi thấy tương đối với cái cuộc sống lúc đó. Gia đình tôi nghèo lắm, nhưng mà tôi cảm thấy gia đình tôi chấp nhận. Cha tôi đập bao, nhà tôi không có điện, phải xài đèn dầu. Tôi thấy từng sắp báo cha tôi đọc, tôi học bài, mẹ tôi ngồi mái tay quần áo, tôi thấy bình an. Gia đình ông được bao nhiêu anh em? Tôi là con trai độc nhất trong gia đình, tôi chỉ có một. Thành ra ông đâu có phải vào quân đội. Dạ đúng như vậy. Tôi không, đến năm tôi 20 tuổi thì cha tôi đã ngoài 60 rồi, gần 61 tuổi rồi. Thì theo luật định, tôi là một người được, vì thứ nhất là lý do học vấn tôi vẫn theo học, mặc dù tôi đã đi làm, nhưng mà tôi vẫn theo học. Và lý do thứ hai nữa là tôi là con trai độc nhất trong gia đình, có cha mẹ già trên 60 tuổi. Theo luật định thì tôi không phải tham gia vào quân đội. Tuy nhiên, vào năm 1968, vừa mới xong cái Tết Mậu Thân thì chị biết lúc đó chính quyền động viên nhiều thanh niên, kể cả phụ nữ, kể cả thiếu nữ, hăng hái vào quân đội. Thì tôi thấy bạn bè tôi đại đa số là ghi tên vào quân đội, đa số, rất đông và rất đông. Thì tôi thấy rằng bản thân tôi không có lý do gì mà tôi lại không giống như những người khác. Tôi coi như tôi không giống như họ, thì tự lương tâm mình thấy nó thẹn, cho nên tôi vào quân đội. Mặc dầu cha mẹ tôi rất là ngại khi tôi bước chân vào quân đội. Nhưng mà tôi cũng nghĩ cái thời đó tôi vừa mới 20 tuổi, vừa mới đúng, tại tôi sinh năm 1948 thì năm 68 là tôi đúng 20 tuổi, vừa tròn 20 tuổi. Bây giờ nghĩ lại thì lúc đó tôi cũng còn có một cái, không ai cố vấn tôi hết, tại vì trong anh em không, tôi chỉ sống nhờ những người anh ở bên ngoài, những người lớn ở bên ngoài. Và cha mẹ tôi thì cũng bận rộn với mưu sinh, cũng ít có tham khảo ý kiến gì về cái công việc của tôi làm, hay là cố vấn cho tôi nhiều. Chỉ có giáo dục tôi trong cái đạo đức con người thôi. Bổn phận tôi là phải đốt nhang, bàn thờ vào mỗi buổi chiều, rồi phải ăn chay. Phải bàn thờ Phật. Dạ, bàn thờ Phật, bàn thờ ông bà. Rồi phải ăn chay, rồi phải phụ cha tôi đi rửa chung, rửa tắt trong những ngày rằm mùng 1, dọn dẹp bàn thờ, đại khái như vậy, hàng tháng có những. Đó là những cái điều mà cha mẹ tôi tưởng làm. Chứ còn về cố vấn cái cuộc sống thì không có. Tôi phải tự bươn chải, tôi phải đi làm thêm để đi học. Mà lúc đó thì bên cạnh tôi bên xóm tôi đó có một người anh chiều tôi quen với ảnh vì ảnh tập thể thao. Tôi thấy ảnh để tập thể thao. Lúc đó chỉ biết là thường thì có trong cái sân nhà có cái cây lên hít parafit, gọi là parafit, và cả tập tí tạ rồi này kia, tôi thích lắm. Tôi theo ảnh chơi, thì ảnh cố vấn tôi vấn đề đi lính. Ảnh đang là sinh viên, nhưng mà ảnh không có phải đi lính, nhưng mà ảnh nói tôi là nên chọn. Tôi thấy bạn tôi đi những cái sắc phục hào hùng đó, tôi thích lắm. Thì quân chiến, nhảy dù, biểu động quân lúc đó tôi thích lắm, những cái đơn vị hào hùng tôi thích lắm. Nhưng mà anh cố vấn tôi là không nên, em
cha mẹ già ở nhà, chết là không có gì được. Cho nên anh mới nói là anh biết quân đội đang tuyển một số thông dịch viên để làm việc cho quân đội Hoa Kỳ ở kế bên cái rạp Đại Nam, Sài Gòn, đường Trần Đạo. Em nên đến đó mà ghi danh để mà thi vào, đi với đừng bị Mỹ nó đỡ chết, đỡ bị thương tật. Thì tôi nghe lời ảnh, thay vì tôi đi những cái đơn vị khác thì trong lòng tôi là muốn rơi đi những cái đơn vị tác chiến, nhưng mà tôi nghe anh phân tích tôi thấy cũng có lý. Tôi về tôi nói với ba tôi thì ba tôi nói tùy thôi, tôi 20 tuổi rồi, nhưng mà đi lính làm điều tốt, nhưng mà đừng có để phải bị thương tật chết chóc thì gây cái sự mất mát cho gia đình, cha mẹ già. Tôi đến đó tôi thi một lần thứ nhất tôi rớt, và tôi còn nhớ ở đó họ cho tôi mỗi người như vậy thi rớt thì được nộp đơn thi thì được 100 đồng. Thì tôi đi về, sau đó tôi biết những câu hỏi của họ thì tôi về tôi học. Anh này anh lại hướng dẫn tôi vào đêm, thì chỉ biết là nhà tôi không có điện, cái thời đó cái khu tôi ở không có điện, phải xài bằng đèn dầu. Anh đi qua nhà tôi anh dạy cho tôi. Anh tên là Nguyễn Hữu Cầu. Bây giờ thì tôi không biết, thất lạc đâu rồi, lâu lắm rồi tôi không biết anh Phượt Viên anh có chết rồi hay không. Sau này anh đi không quân, nhưng mà tôi không biết anh chết hay sao thì tôi không liên lạc được. Anh là người hướng dẫn tôi thi kỳ 2, học và thi kỳ 2 thì tôi đậu. Tôi đậu và tôi bắt đầu đi học và mấy tháng quân trường ở trung tâm huấn luyện Quang Trung 6 tháng. Tôi về Bộ Tổng Tham mưu, tôi học và trường sinh ngữ quân đội do Trung tá Phan Ngọc Tràng, Phan Ngọc Tràng tôi nhớ, chỉ huy trưởng trường sinh ngữ quân đội. Tôi vào đó thì vào cái khoảng đó là Việt Cộng đã tấn công đợt 2 năm 1968 vào thủ đô và các tỉnh là Mậu Thân. Đợt 2 vào thủ đô Sài Gòn cũng như các tỉnh. Thì bàn ghế học tập ở đó nó đều đổ nát hết, chúng tôi phải ra ngoài sân để mà ngồi học. Với giáo sư là người trung úy dạy về sinh ngữ quân đội dạy. Tối đến tôi phải đi ôm cái súng để đi vòng quanh cái trường để mà canh gác với cái sự đổ nát của Bộ Tổng Tham mưu lúc đó, cháy và đổ nát. Sách tôi học cái quyển MS Military thì cũng bị cháy xém như là để mà học. Thì đó là cái thời kỳ mà tôi học và đi vào quân đội. Sau đó thì cha tôi ở nhà làm đơn theo sự hướng dẫn của ai đó tôi không biết, làm đơn cho tôi xin được phục vụ cần quyền hóa, với cái lý do là cha mẹ già đến 60 tuổi theo luật định. Nếu vào quân đội thì được hưởng cái chế độ là phục vụ cần quyền quán theo cái nơi mà mình chọn. Thì tôi ra trường và Bộ Tổng Tham mưu đã chấp thuận cái đơn của cha tôi, và tôi được chọn ngành trước những người ưu hạng, mặc dù tôi học dốt nhưng mà tôi được trước những người hạng ưu. Tôi được chọn, tôi nhớ tôi có 3 người, 3 người gia cảnh, và sau đó thì có khoảng 2-3 người ưu hạng và thứ hạng. Thì tôi là người được chọn đầu, được đi ra chọn đầu trong cái danh sách chọn những đơn vị như là Cần Thơ, như là Newport Beach, tức là ở chỗ Tân Cảng đó, dạ, rồi Vũng Tàu. Thì trong khoảng thời gian tôi học trung học tôi có nhiều cái kỷ niệm ở Vũng Tàu lắm. Chỉ biết cái thời tuổi trẻ thường cuối tuần hay xách xe chạy ra Vũng Tàu tắm biển, rồi chiều chủ nhật mới đi về.
ra đó chơi như vậy, ngủ lang thang. Thì tôi thích lắm. Mà tôi thấy đưa cái danh sách ra Vũng Tàu tôi thích vô cùng. Tôi ghi tên tôi chọn Vũng Tàu, tôi được chấp thuận. Tức là tôi làm cho cái đơn vị 720 tiểu đoàn. Tiểu đoàn thì tôi không còn nhớ, nhưng mà tôi nhớ là cái đại đội là 560 Military Police ở tại Vũng Tàu. Tôi về đó thì tôi được ông đại úy William, ông đại úy người Mỹ, đưa tôi một số hướng dẫn tôi cái bản đồ để phục vụ. Thì lúc đó tôi mù mờ lắm, chỉ tôi cho những cái trên bản đồ đó là cái vùng để mà mình phục vụ, mình làm việc. Thì tôi làm việc với đơn vị Vĩnh Cảnh trong 68 cho tới 71, gần 72 ở thành phố Vũng Tàu. Tôi ăn, tôi ở, tôi ngủ trong camp là cái camp 147 ở Rạch Dừa, Vũng Tàu, tức là gần trường cảnh sát, trường xây dựng nông thôn. Và tôi làm việc thì gần trường quân cảnh gần đó, ngoài đồn, tức là ở ngoài Vũng Tàu, ngoài chợ Vũng Tàu, tức là có cái gần bệnh viện Lê Lợi ở Vũng Tàu. Ngay cái đồn quân cảnh đó thì tôi làm từ 6 giờ sáng cho tới 6 giờ chiều, hoặc là tôi làm từ 6 chiều cho tới 6 giờ sáng, tối ca đêm, thì thường ngày đổi như vậy. Thì tôi đi tuần tra cùng với các bạn quân cảnh Hoa Kỳ, phối hợp cùng với quân cảnh Việt Nam, cảnh sát Việt Nam. Lúc đó cũng gọi là đi tuần tra, thì có những cái vụ lộn xộn giữa người Mỹ với người Việt Nam, với những chỗ ăn chơi, đại khái vậy. Dạ. Cho đến khi cái đồn đó, cái đơn vị đó họ rút về cái giai đoạn đó là người Mỹ rút về Việt Nam, rút khỏi Việt Nam, là tôi được trả trở về quân đoàn 3, đơn vị 3 Quảng Trị. Và từ đó thì cũng có đưa tôi đi nhiều đơn vị, một vài đơn vị tôi với cấp bậc là trung sĩ. Tôi có tham gia một trận đánh ở Xu Mộc với đơn vị biệt động quân. Rồi tôi còn trẻ, tôi cũng ham chơi. Ngay cái vừa mới chiến thắng một cái trận đánh thì lại đi ra Vũng Tàu. Cái đó, lúc đó có cái bãi dương thì đơn vị biệt quân ra ngoài đó, thì vô tình lại thả tôi về đưa tôi về cái nơi mà vui chơi của những năm trước. Thành ra bạn bè rủ rê, tôi lại bỏ cái việc đó, tôi lại ở lại Vũng Tàu một khoảng thời gian. Thì tôi bị quân cảnh bắt, nhưng mà họ không có đưa tôi đi tù. Tại vì tôi có cái lý do gia cảnh, đặc biệt là lúc đó mẹ tôi yếu rồi, bệnh. Sự thật là như vậy, tôi ở lại cũng bị mẹ tôi bệnh. Mẹ tôi bị bệnh mà rất là nặng về tâm thần và bị liệt. Tôi xót xa quá, tôi phải ở lại. Rồi vì cái sự cứu xét đó mà chính phủ quân đội lúc đó không có phải bỏ tôi đi tù và cho tôi trở lại phục vụ. Tôi trở về đơn vị 3 thì cái hào khí của tôi lúc đó, tôi biết là mình không thể nào phục vụ người quán được với cái tội lỗi của mình đã gây ra, đã bỏ quân đội mấy tháng. Thì có đơn vị nhảy dù tới, họ tới đó. Lúc đó chiến cuộc năm 1973 rất là sôi động, thành ra họ tuyển những người, họ đi vào đơn vị 3 Quảng Trị để tuyển có anh em nào muốn đi nhảy dù thì ghi tên, muốn đi biệt động quân thì ghi tên, muốn đi thủy quân chiến ghi tên, đại khái như vậy. Thì tôi ghi tên vào đơn vị tiểu đoàn 11 nhảy dù. Từ đó trở về sau thì tôi đi ra chiến trận Quảng Trị năm 1972. Sau cái chiến thắng lấy lại Cổ Thành, thì tôi không phải là những người tham gia lấy lại Cổ Thành, nhưng mà sau chiến thắng đó
thì tôi có tham gia một vài trận đánh ở tại Quảng Trị và tôi bị thương. Tôi bị thương sau cái hiệp định Paris. Cái hiệp định Paris thì 27 tháng 1 năm 1973 thì tôi cũng có mặt ở ngoài đó, và tôi bị thương thì tôi về bệnh viện. Chỉ còn muốn tôi nói tiếp điều gì? Có, anh cứ nói, anh cứ thoải mái nói. Nếu khi nào tôi cảm thấy là phải hỏi anh đó thì tôi sẽ. Tôi bị thương về đưa ra Phú Bài, mà tôi bị cái trận đánh ở Đồng Ung Đô ở Quảng Trị. Năm nào? Dạ năm 1972. Khoảng tháng 11 năm 1972. Thì đơn vị của tôi gọi là trao đổi giữa cái tiểu đoàn 8 rút ra, thì tiểu đoàn 11 của tôi đi bộ trám cái chỗ đó, trám cái Đồng Đô để cho họ rút ra, họ nghỉ ngơi. Thì buổi chiều hôm đó tôi cùng với đồng đội để đi vào đó để mà đơn vị trong đó rút ra. Thì lúc đó là trời chập choạng tối rồi. Tôi đi tương đối không có nhanh như những người khác. Thì đằng sau thì tôi bị một trái pháo 82 vượt qua một cái đầu trọc để mà chạy vào trong cái một số hầm hố trong đó để mình ẩn náu. Thì tôi bị một trái pháo 82 và tôi bị 2 mảnh pháo vào trong phổi luôn, và một bên chân phải bị nhiều mảnh khác. Thì tôi tự tôi chụp một cái thường lính đi thì có một cái băng cá nhân, cái băng mà để bị thương quấn. Dạ, quấn vào ở cái nón sắt. Dạ. Thì tôi sợ cái phổi tôi thôi thì tôi quấn ở đây, còn những cái chân thì tôi xé cái áo tôi ra để tôi. Lúc đó bạn tôi đã vào bên trong hết rồi, không mình nữa đâu. Thì tôi lăn xuống vào trong một bên bìa rừng. Từ năm đó thì tối đến không chiến hữu của tôi bò ra và tìm tôi, dìu tôi về phòng. Đêm đó thì nó tấn công dữ dội lắm, và tôi cũng cảm thấy là tôi rất là may mắn. Tôi ngồi xuống hầm và nón sắt tôi thì tại vì ở dưới hầm nó được bị nước mưa, mà mưa Quảng Trị mưa lắm, thắt mưa suốt đêm suốt ngày. Thì tôi phải lấy cái nón sắt, đa số là để kê là mình ngồi dưới, tại tôi bị thương thì tôi bị vậy đó. Và tôi khát nước vô cùng, khát nước kinh khủng lắm, máu ra thì khát nước lắm. Tôi mới đưa tay ra ngoài để mà hứng nước, mà lên từ dòng nước như vậy để cho nó đỡ khát nước lắm, khát nước ghê lắm. Thì đến hôm đó cho đến sáng hôm sau thì tôi được bạn tôi căng cái võng mà khiêng tôi ra ở bộ chỉ huy tiền phương, tức là tiểu đoàn, rồi từ tiểu đoàn mới đưa đi bệnh viện. Chiều hôm đó tôi ra được tới tiểu đoàn thì sáng hôm sau tôi mới về được bệnh viện ở Huế. Ở Huế thì tôi nằm ở đó mấy đêm để tôi chứng kiến cái cảnh mà bệnh viện lúc đó đông bao nhiêu là người lính chiến bị thương, và cái căng ra những cái nhà dù, rồi có những cái băng ca để, và mưa thì nước nó lụt. Có những người họ bị thương và họ khát nước, họ không đủ tiếp nước, họ bò xuống để mà hốt từng cái mưa nước đó uống say sưa rồi chết luôn. Đa số khát nước mà chết, không cứu cấp kịp, uống nước nhiều quá, uống nước rồi máu ra nhiều quá và chết. Thì tôi được may mắn, tôi đưa về cho bệnh viện Đỗ Vinh ở trại Hoàng Hoa Thám. Tôi nằm ở đó mấy tháng và đưa về Tổng bệnh viện Cộng Hòa nằm dưỡng thương, và đưa ra hội đồng giám định y khoa
chờ ra hội đồng giám định y khoa cho tới năm 1000 tôi được hưởng gọi là quân số tôi lúc đó thì trở về trung tâm 3 hội lực, gọi là trung tâm 3 hội lực, được nghỉ 29 tháng khám và cho đến năm 1975. Trong những cuộc mà di chuyển như vậy đó, anh nghĩ gì về chiến tranh Việt Nam? Tôi ý thức được rằng bổn phận người thanh niên phải làm, tức là phải gia nhập vào quân đội. Về chiến tranh Việt Nam thì tôi thấy rằng lúc đó tôi cũng ít có được sinh hoạt về chính trị nhiều. Tuy nhiên tôi vẫn biết rằng một cái chiến tranh xâm lược của miền Bắc Việt Nam do cái chế độ cộng sản và muốn lấn chiếm, muốn giành lấy cái miền Nam Việt Nam. Và tôi cũng ý thức được rằng qua cha tôi nói, tại cha tôi là người Bắc, cha tôi là người Bắc, mẹ tôi là người Nam. Thành ra cha tôi đã sống ở chế độ cộng sản. Thành ra cái lúc nhỏ thì tôi cũng được nghe cha tôi nói. Lý do tại sao cha anh lại vào miền Nam? Cha tôi đi vào miền Nam để thứ nhất là nào? để cha tôi vào sớm lắm. Cha tôi không có đi năm 1954 như mọi người, mà cha tôi đi trước đó. Cha trước đó là vì đi làm cho Pháp. Và ông cũng ý thức được là ông không có thích ở lại quê hương, là vì ở đó có chế độ cộng sản. Ông đi theo chân người Pháp làm đồng điện cao su khoảng năm 1450 trước nữa cả 40 mấy đó, ông đã đi vào đây rồi, vào Nam rồi, và gặp mẹ tôi và sanh ra tôi là năm 48. Thì tôi sanh ở tại miền Nam, còn cha tôi là người Bắc. Và cha tôi lúc đó cũng biết cái phong trào của Việt Minh cái thời đó, thì cha tôi đã vào trong này. Thành ra từ những cái kể chuyện, từ những cái mà cha tôi đọc báo, rồi như tôi kể từ đầu là đêm cha tôi hay ngồi với cái đèn dầu, nằm với cái đèn dầu đó, rồi bên cạnh đó một sập báo, rồi cứ đọc báo nọ kia, thì cũng có bàn, cũng có nói về Trung Cộng mà giúp cho khối cộng sản như thế nào, loại súng gì đã có, đại khái rồi. Thì tôi đã cha ông có kể những kỷ niệm miền Bắc cho ông nghe không? Dạ thưa chị có chứ. Tôi cũng có nói về Bắc, có nói về cái dòng họ của tôi. Dạ, có nói về cái dòng họ tôi là họ Đinh. Lại cha tôi cũng hãnh diện về cái họ Đinh của cha tôi, về ông bà. Cha tôi biết chị Nho, cha tôi là một người rất là đạo đức, có ăn học, mặc dù không tới đâu. Ông cụ có biết gì về những thời kỳ mà đấu tố ở ngoài Bắc không? Ông cụ không có kể cho tôi nghe cái chuyện đó. Ông cụ có nói về cái tội ác cái thời Việt Minh, đại khái là cũng lùng bắt giết những người gọi là quốc gia, những người như cha tôi thì làm việc cho Tây. Thành ra cha tôi đi theo chân của người Pháp vào miền Nam. Thành ra cha tôi cũng ý thức được là không có sống với chế độ cộng sản. Trong những thời kỳ ông lớn lên ở Sài Gòn, thời kỳ thiếu niên, thời kỳ hơi trưởng thành một chút, thì những kỷ niệm với Sài Gòn như thế nào? Kỷ niệm với Sài Gòn tôi thích lắm. Tôi có nhiều kỷ niệm lắm. Tôi lúc đó tôi lớn lên 10 mấy tuổi thì tôi bắt đầu đi uống cà phê Mai Hương ở Tân Định, đại khái như vậy. Rồi tôi đi vườn táo đàn. Chiều tôi đi học ra thì chiều thứ bảy thì tôi cũng hay lang thang ở trong vườn táo đàn, rồi nhìn những gốc cây me, những bóng mát, những kỷ niệm mà những mùa hè hoa phượng nở, đại khái nha. Con người hoặc là trong cái thời gian học của tôi thì học sinh thường hay viết lưu bút với nhau,
rồi như chị biết là những cái quyển lưu bút ngày xanh, rồi vẽ những cái tre lên, rồi có những lá tre hoặc là có những cái lá bồ đề ép rồi có cái tấm hình dán ở dưới. Tôi thích lắm, tôi thích cái cuộc sống, tôi thích cái không khí, cái hình ảnh của thủ đô Sài Gòn. Mà tôi có rất là nhiều kỷ niệm cái thời trai trẻ của tôi. Tôi có những người bạn gái thường lén lút tặng cho tôi những cái bút máy Pilot. Rồi tôi có những người bạn gái đứng cùng tôi. Tôi gia đình tôi nghèo, tôi không có phương tiện đi bằng xe đạp lúc đó. Tôi đi học bằng xe bus, thì cái giờ đó là gặp người đó đại khái như vậy thì cười chào rồi nói chuyện trao đổi. Thì tôi thích nhiều cái kỷ niệm mà trên xe bus, trên con đường đi học chung, rồi những buổi chiều ra trường mình đi trước, có những người đi sau chọc tôi tại vì tôi là tên là Mai, thành ra cái bạn gái cứ nói cái tên đó là tên của người con gái, thành ra trêu chọc tôi đại khái như vậy. Đó là những cái kỷ niệm mà thời học sinh tôi rất là thích, nhưng mà con người tôi nhút nhát lắm. tôi hay bị các cô gái trêu chọc. Thưa chị, anh có gặp lại những người bạn ngày xưa bao giờ không? Có chứ, cũng có nhất là sau năm 75 thì ít có gặp, nhưng mà trước 75 thì tôi có gặp. Dạ, đến thời đi lính về tôi cũng có gặp. Đi lính về thì tôi đi lính, nhất là đi lính tác chiến về, tôi về nằm bệnh viện thì tôi cũng có gặp một số người bạn bè của tôi. Dạ thưa chị. Anh lập gia đình năm nào? Tôi lập gia đình cái thời tôi ở Vũng Tàu, tức là năm 25 tuổi. Nhưng sau đó thì gian vợ. Thì sau đó thì tôi lập gia đình năm 1983 lần thứ hai. Cái lần lập gia đình đầu tiên anh có cháu nào không? Dạ có. Cháu tên gì và năm nay bao nhiêu tuổi? Tôi có được một đứa con đầu lòng là Đinh Minh, bây giờ là Philip Đinh, sinh năm 1972, và một đứa con sinh năm 1973, đứa con gái sinh năm 1973. Thì sau khi sinh đứa con thứ nhất thì tới Thổ Nôi, khoảng Thổ Nôi thì chúng tôi có những cái trục trặc về cuộc sống. Thì gian vợ và cô ấy lại có một cái thai. Sau này thì tôi biết đó là đứa con gái, và bây giờ tôi cũng có gặp đứa con gái đó. Cô đi sang Hoa Kỳ. Và sau này thì hiện giờ với phương diện nào? Cô đi theo cái diện lấy chồng người Hoa Kỳ, chồng người Hoa Kỳ thì và mang đứa con gái tôi đi. Đứa con trai thì ở lại với tôi. Cháu năm nay năm nay cháu gần 40 tuổi rồi, sinh năm 72. Sinh năm 72 thì 38 tuổi rồi. Rồi ông sang Hoa Kỳ bằng phương diện nào? Thưa chị, tôi không phải là một sĩ quan cải tạo. Tôi sang Hoa Kỳ theo cái diện tôi cũng khôn ngoan lắm. Tôi nộp đơn vào tòa lãnh sự và Thái Lan, lúc đó ở Thái Lan, về cái thời kỳ mà tôi làm việc cho người lính đơn vị quân đội Hoa Kỳ. Thì tôi được nhận đơn, và con trai tôi để trả lời câu hỏi của chị là tôi sang theo diện tị nạn và làm việc cho đơn vị quân đội Hoa Kỳ. Cái lý do tôi đi là nó cũng có những cái điều may mắn, là trước đó tôi đã nộp đơn, nhưng mà cái thời gian con tôi đi đó là năm 1990, con tôi đi theo diện bảo lãnh của mẹ nó có gia đình, mẹ nó bảo lãnh nó, thì nó đi, nhưng mà tôi nói với con tôi là
khi con vào gặp phái đoàn phỏng vấn thì con mang hết cái hồ sơ này của bác mà trình với họ. Ba là cái người nuôi, ba và ông nội là người nuôi con từ nhỏ, thì bây giờ mà cần phải đi thì bà sống không thể sống được với cái chế độ cộng sản. Thì con tôi thấy rằng con tôi nó làm những cái công việc mà đúng với cái yêu cầu của tôi. Lúc đó nó còn rất là nhỏ, 16, 17 tuổi gì đó, nhưng mà nó trình bày như thế nào và nó đưa giấy tờ vào như thế nào thì con tôi nó được chấp thuận đi theo cái diện của mẹ nó. Tuy nhiên phái đoàn phỏng vấn đã đưa cho nó một cái giấy về, đưa lại cho tôi và đi trình lại với Sở Ngoại vụ của Sài Gòn lúc đó, của chế độ cộng sản, và tôi được phỏng vấn, xin cho tôi được phỏng vấn. Có nghĩa là đi tắt hoàn toàn 100% luôn, không có qua cái hệ thống của chính quyền cộng sản lúc đó. Tôi lại được một cái may mắn vô cùng. Tôi coi như đó là một cái may mắn rất là may mắn. Và sau đó thì con tôi đi một mình. Thì tôi ở lại và tôi được phỏng vấn. Và theo những cái giấy tờ, những hình ảnh mà tôi đã làm việc từ cái chế độ, từ cái quân đội Hoa Kỳ qua tới quân đội Việt Nam Cộng Hòa, và tôi đã trả lời với phái đoàn phỏng vấn cái cuộc sống của tôi hiện tại lúc đó. Cuộc sống của tôi sau năm 1975 thì thú thật với chị là tôi bị rất là nhiều sự gian khổ, phải trốn tránh cái địa phương mà tôi ở, là vì tôi là một thứ nhất tôi là một cái người làm việc cho đơn vị quân đội Hoa Kỳ, thành ra dễ bị, mặc dù tôi không phải đi học tập cải tạo nhưng mà dễ bị theo dõi, bởi vì họ đặt cái vấn đề là ai làm việc cho Mỹ là phải là CIA, là tình báo đại khái như vậy, họ cứ nghĩ như vậy. Thành ra hơn nữa cái thời gian mà tôi làm ở Vũng Tàu đó, có nhiều người bạn Mỹ về nhà tôi chơi, đi về Sài Gòn, đi về, mặc dù tôi Vũng Tàu nhưng mà đi về Sài Gòn rồi ghé nhà tôi thăm cha tôi một tí, đại khái như vậy. Thì họ theo dõi tôi nhiều lắm, và những cái hoạt động của tôi thì chắc có lẽ là họ cũng có nghi ngờ là vì tôi có tham gia một cái tổ chức gọi là Phục Quốc. Sau năm 1975 tôi còn nhớ tôi có đến một cái căn nhà của một người anh đại quý, và hình như là ông trốn cải tạo theo tôi biết. Thì ông có tổ chức một buổi họp mặt, có treo cái lá cờ vàng đàng hoàng, buổi họp mặt. Ông còn nhớ tên vị đại úy đó không? Anh đó là anh Công, tôi nhớ mang về. Tôi không quen từ trước, tôi quen sau này. Tôi không quen ở trong cái trước năm 1975, tôi chỉ quen sau này thôi. Thì chỉ biết cái thời đó nếu mà hoạt động mà chống phá cái chính quyền cộng sản đó thì ai cũng dùng tên giả hết. Mà mình biết được họ là qua những người bằng hữu của mình nói nhỏ cho mình nghe ông đó là gì, đại khái như vậy. Thì cái buổi họp mặt đó là làm danh sách thì tất cả gồm có những bí số thôi chứ không để tên thiệt. Anh 3, anh 5, anh A, anh B, anh C gì đại khái, anh 7, anh 8 như vậy thôi, biết nhau trong vòng khoảng 10 người buổi họp. Tôi coi như là tôi rất là sướng được tham gia cái tổ chức đó. Vì sau này tôi có một cái trách nhiệm của tôi là liên lạc với anh Lộc, anh tên là anh Nguyễn Văn Lộc. Tôi cũng một sự thật ra hỏi có đúng Nguyễn Văn Lộc hay không thì tôi cũng không dám xác định là đúng hay không, nhưng mà tôi biết ảnh là một thiếu tá ngành công binh kiến tạo, ngành công binh, ảnh cũng trốn cải tạo. Tôi có trách nhiệm là cung cấp giấy tờ để cho anh sống và một số chiến hữu. Cung cấp giấy tờ đây có nghĩa là xài tất cả những giấy tờ giả để mà đi lại. Chỉ biết cái thời đó làm sao anh làm được? Tôi và có một số chiến hữu nữa làm bằng những cái giấy tờ đó. Thì chỉ biết rằng cái thời đó đó, ngay cả cái chính quyền họ cũng giấy tờ họ rất là thô sơ, cái in ấn của họ rất là đơn giản. Thành ra chúng tôi in bằng lụa,
là đánh bằng tăng xin đó, cái tờ tăng xin đó, rồi in qua lụa để làm những cái giấy như là giấy đi đường, giấy cái thẻ gọi là thẻ chứng minh nhân dân nhưng mà không có hình. Thời đó là cái giấy đó là không có hình, cái thẻ chứng minh nhân dân không có hình, để chờ lấy cái thiệt, lấy cái chánh là có hình. Nhưng mà cái giấy đi đường thì cũng không có hình. Nếu ai mà đi vô làm giấy tờ thì nó thâu lại cái căn cước cũ và nó cấp lại cái thẻ chứng minh nhân dân, đại khái như vậy. Hoặc là cái giấy học tập cải tạo, lính cũng phải có cái giấy đó, là lính cũng phải đi học tập cải tạo trong vòng mấy ngày. Còn sĩ quan thì đi mút mùa rồi, đi coi như không có trở về rồi. Còn lính thì phải có cái giấy đó. Thì tôi và một số bạn của tôi làm những cái bọc thì làm bằng cái loại bình ắc quy, tức là cái bình xe hơi đó. Cái loại bình đó thì chúng tôi cắt nó ra, rồi dùng cái dao mổ, cái dao mà để mổ, để trong ngành y khoa người ta mổ đó, thì khắc những con dấu đó, cắt những con dấu đó, và mua cái phẩm màu đỏ về để làm cái tăm bông để mà đỉnh vào, và theo dõi có những cái thiệp của chính quyền nó cấp thì mình dựa theo đúng vào đó mà làm đúng như vậy. Ông thiếu tá, ông thiếu úy, ông gì đó, đại khái ông phường trưởng hay gì đó, thì tôi là cái người mà về kỹ thuật thì tôi không giỏi bằng những người bạn của tôi, nhưng mà về giao thiệp để mà đi gặp những người đó, cung cấp cho họ, thì chúng tôi cung cấp cho anh Lộc. Và tôi rất thương anh đó, là có những cái kỷ niệm mà anh tìm tôi. Cuộc sống của anh lúc đó là ảnh với cái hình thức gọi là, chỉ biết cái sau năm 1975 đó thì người dân đi xe đạp nhiều lắm, không có đi các cái loại xe khác bằng máy và tốn xăng. Khoảng năm 1976 đó thì có những chiếc xe đạp nhưng mà người ta làm để thồ đồ rất là chắc. Họ lấy từ những cái vành của xe Mobilet đó, nó cứng, căm họ làm căm nó to, rồi có những cái đằng sau để mà chở đồ đó, làm. Thì ảnh sống bằng cái nghề gọi là đi bán lưu để mà qua mặt chính quyền lúc đó. Ảnh hay lắm, ảnh chở 4 cái lưu, ở dưới này 2 cái và trên này 2 cái. Cái xe đạp thồ, ảnh đi khắp các nơi với cái hình thức lại đi bán luôn. Ảnh liên lạc với chiến hữu của ảnh, đi tỉnh luôn, ảnh đạp xe đạp đi, rồi lâu lâu ảnh về, ảnh lại đổi giấy tờ lại một cái thí dụ như anh báo cho tôi thì tới em lo cho anh. Thì ảnh đi như vậy đó, ảnh đi và ảnh sống như vậy đó, thì chiến hữu của ảnh cho tiền ảnh là sống. Tôi thì cũng được những lần mà giúp họ thì họ cũng có cho tôi tiền, đại khái như vậy. Thì tôi cũng lo những cái công việc đó mà thôi, chứ về cái đường lối, về hành động thì những người đó họ làm. Còn tôi chỉ lo giúp cho họ cái phương tiện để cho họ sống và đi lại. Thì chúng tôi thường trao đổi với nhau ở những cái bến xe, gặp nhau, không dám gặp nhau ở nhà. Đi đến nhà đó thì dễ bị công an ở địa phương nó theo dõi, ai đến ai đi. Thì chúng tôi thường hẹn nhau ở ngoài những cái bến xe như là bến xe đò ở Bình Triệu, bến xe miền Tây ở Sài Gòn, bến xe bus, lên xe bus ngồi nói chuyện, đại khái vậy. Lên xe đò ngồi nói chuyện, đi một đoạn rồi nói chuyện rồi quay trở về, đại khái vậy. Thì đó là hình thức mà tôi rất là thích thú. Tôi phải nói thật ra cái cuộc đời tôi, cái con người của tôi sống trong cái chế độ cộng sản, tôi thích thú nhất là qua mặt được công an. Những cái gọi là những action như vậy, những cái liều lĩnh như vậy tôi rất là thích. Nó kỳ lạ lục cục với con người của tôi. Mỗi lần qua mặt được một người công an là tôi thấy tôi sung sướng. Và thí dụ như tôi xài những giấy tờ, bạn tôi đi với tôi, đưa giấy tờ ra công an coi cho đi, là mình lại thích. Qua những cái thành công như vậy mình thích, hoặc là mình làm những cái gì đó, mình đem cái này đi chỗ này, đem cái kia đi chỗ kia bằng những cái giấy tờ giả mà chính mình làm ra, hoặc là chiến hữu của mình làm ra, mình rất là thích. Và rất là mình coi như cái việc làm của mình rất là hữu hiệu, tại vì mình qua mặt được.
Trong cái chuyến đi sang đất nước Hoa Kỳ, ông có những cái kỷ niệm gì không, hay là phải làm, có phải chờ đợi lâu, hay là có những phải ở trong những các cái trại tập trung nào không? Năm 1991 tôi ở 2 tuần lễ ở trại gọi là trại chuyển tiếp ở Thái Lan. Ở Thái Lan 2 tuần lễ thì tôi thấy rất là bình thường. Dĩ nhiên là thoát khỏi cái đất nước mà tôi đã bị kìm kẹp ở trong chế độ cộng sản thì tôi không thích. Khi tôi thoát ra khỏi thì tôi rất là thích thú, và tôi rất là cảm ơn đất nước Hoa Kỳ, cảm ơn con người Hoa Kỳ đã giúp cho chúng tôi và gia đình tôi có một cuộc sống bình yên và hưởng thụ được tất cả những cái văn minh, tiến bộ, những cái tự do, nhân phẩm của con người. Và cái điều tôi biết ơn nhiều nhất là tôi biết ơn một người Mỹ đã giúp cho con tôi, giúp cho một đứa con trai cả của tôi thai một trái thận. Tôi xin kể ở đây là cái ơn này với tôi nó rất là to lớn. Tôi cũng như con tôi coi bà như một thiên thần. Tôi được biết bà là một nhà giáo, gia đình bà sống ở Huntington Beach ở California, và con tôi lúc đó cũng học ở đó và cũng làm việc ở California, đi học và đại học ở đó. Thì bà không có quen biết gì con tôi hết, không biết gì về gia đình tôi hết, nhưng mà tấm lòng của bà tên là Terry Rose, bà tên là Terry Rose. Bà đến bệnh viện LCI, không biết có phải là UCI. Bà nói bà muốn hiến một cái gì đó trong cơ thể của bà cho những người mà họ cần. Thì đó họ dĩ nhiên là họ không chấp nhận cái chuyện bà làm. Bà là con người khỏe mạnh, bà tự nhiên bà làm cái việc đó thì người Mỹ trước khi người ta làm việc gì người ta phải đặt vấn đề tại sao bà lại làm điều đó. Thì bà cũng nói cái ước nguyện của bà không có giúp được cái gì hết, bà không có tiền, bà không có giúp được gì hết, thì bà lấy cái phần trong cơ thể của bà ra mà bà giúp cho tha nhân có thể thôi. Thì sau mấy tháng họ chấp nhận cái sự cho của bà một trái thận. Thì trong cái lần test đó con tôi nó waiting list, tức là nó chờ đợi cái thời gian là 3 năm, năm 1999 cho tới năm 2001 hay sao đó, thì chưa có đến cái list của con tôi. Nhưng mà tự nhiên sao lại cái sự mà kiểm tra về y khoa của bà thì nó lại match với lại con tôi, nó match 100%. Thì ở đó người ta thường khi mà waiting list nó có một cái hệ thống để mà báo gấp vào, thì báo cho con tôi là đi vào thai thận. Thì chúng tôi cũng không biết là ai cho, cũng không biết là trái thận đó từ đâu. Nhưng mà khi vào thai thì con tôi nằm một phòng và bà nằm một phòng UCI. Thì hai người trao nhau, y khoa bác sĩ là trao trái thận cho con tôi. Sau này thì chúng tôi mới biết đó là bà Terry Rose. Và họ cũng không cho gặp. Dĩ nhiên họ không có cho gặp để mà họ sợ rằng phiền nhau rồi có vấn đề gì đó. Sau 3 tháng thì họ cho gặp. Thì tôi được biết bà là người rất là tốt. Và lúc đó báo chí, đài truyền hình ở Cali cũng có đăng, và tôi cũng có những hình ảnh ở đây để nói về cái lòng bác ái của bà đối với thai nhân. Và chúng tôi có nhớ là chúng tôi có đi làm một cái hoa hồng bằng vàng để tặng cho bà, một đóa hồng.
nhỏ để tặng cho bà. Thì gia đình tôi quen với bà, và con tôi lúc đó sau khi thay thận rồi thì con tôi mới làm đám cưới. Tại vì trước đó thì con tôi có gọi là hôn thê, có ý trung nhân, nhưng mà không có được cưới là vì đang bị đau thận, thành ra phía bên cha mẹ của cô dâu thì không bằng lòng. Nhưng mà may mắn là thay thận thì con tôi hoàn toàn bình phục và sức khỏe rất là tốt, thì con tôi làm đám cưới và lấy vợ, và cho đến bây giờ thì được 3 đứa con. Ông được 3 cháu nội? Dạ, 3 cháu nội. Bao nhiêu trai bao nhiêu gái? 1 gái 2 trai. Dạ. Các cháu có về thăm ông thường xuyên dạ không? có, rất là thường, và tôi cũng qua thăm các cháu rất thường. Dạ. Mỗi lần vacation cũng như mỗi lần sinh nhật của tôi thì các cháu nó tụ tập ở nhà tôi. Dạ. Các cháu theo đạo nào? Dạ, cháu theo Catholic, Công giáo, là vì bên vợ là Công giáo. Dạ. Còn ông vẫn theo đạo Phật? Dạ vẫn, là tôi vẫn giữ đạo Phật. Dạ. Ông có bàn thờ Phật ở nhà? Dạ có. Nhá? Dạ có bàn thờ tổ tiên, bàn thờ cha mẹ tôi. Rồi ông sang Mỹ ông mới lập gia đình lần thứ 2? Dạ không, tôi lập ở Việt Nam. Việt Nam lần thứ 2. Bây giờ thì để tôi nói trở lại cái phần của bà Terry Rose. Dạ. Bà và con tôi cũng như gia đình con dâu tôi rất là quý bà. Bà thường tới nhà, và mỗi lần con tôi sanh con thì bà nói đó là con của bà. Cháu của bà. Dạ, cháu của bà. Dạ. Bà mang mỗi lần sanh một đứa con thì bà có những cái quà như là quần áo, những gì cho một đứa bé. Baby. Dạ, cho baby. Rồi sinh nhật thì con dâu tôi đều có mời bà, cũng như mỗi lần tôi qua thì đều có mời bà tới dùng những món ăn Việt Nam. Bà rất là thích sum họp gia đình. Dạ, sum họp gia đình lúc nào cũng có bà. Đó là những cái mà coi như là cho đến bây giờ, đó là tôi coi như là người Mỹ đã cho tôi một cái niềm hạnh phúc cho gia đình. Nếu không thì con tôi không có lấy vợ, và cũng chưa chắc gì đã có con, chưa chắc gì có được cuộc sống như ngày hôm nay nếu mà con tôi bị bệnh về cái vấn đề mà bị thận. Đó là một cái ân cho đối với tôi của người Hoa Kỳ. Rồi trở lại cái vấn đề mà chị hỏi về lập gia đình, thì tôi lập gia đình năm 1983. Cho đến năm 1989 thì tôi có được một đứa con. Rồi 88, 89 thì 88 tôi có một đứa con trai, 89 tôi có một đứa con gái. Thế rồi anh sang Mỹ tôi sang Mỹ năm 91. Tôi sang Mỹ năm 91, nhưng mà đặc biệt là cái giai đoạn tôi đi á, thì tôi rất là sợ khi mà tôi phải khai thêm vấn đề vợ con của tôi. Chỉ biết lúc đó là tôi sống ở chế độ xã hội chủ nghĩa, thì họ có những cái hộ khẩu để kiểm tra con người. Tôi ở một nhà với cha tôi, với con trai tôi, vợ tôi ở một nhà với cha mẹ cô ấy. Thành ra 2 người không ở chung và một hộ khẩu. Thành ra ra đi mà nếu tôi khai thì cũng rất là khó khăn. Do đó giờ tôi là người ở lại để phục vụ cho cha tôi. Cha tôi lúc đó bị bệnh rất là nặng, ông 70 ngoài, thì vợ tôi là người ở lại để săn sóc cha tôi, và tôi ra đi một mình qua tới đất nước Hoa Kỳ, thì tôi mới làm giấy bảo lãnh cho vợ và 2 đứa con tôi. Sau bao nhiêu năm? Sau 7 năm. Sau 7 năm. Và bây giờ ông bà đã ở tại đất Mỹ và các cháu? Tôi sum họp hết cả gia đình, và các cháu, các con đều có đầy đủ còn ông cụ thân sinh của ông có qua Mỹ được không? Dạ không, cha tôi chết sau khi tôi đi 2 năm. Cha tôi chết tại Việt Nam. Bây giờ các cháu của ông học hành tới đâu và đã lập gia đình chưa? Thưa chị, đã lập gia đình hết rồi. Mình chỉ có 2 đứa sau này còn đang đi học. 2 đứa sau, đứa sinh 88, đứa sinh 89 thì đang học đại học.
và đang sống chung với tôi. Những đứa lớn thì đã ra riêng. Các cháu học trường nào? Dạ, hiện giờ thì các cháu đang học trường Đại học Houston, ở thành phố Houston. Ông có hướng dẫn các cháu về vấn đề tìm những công việc gì hợp với lại hoàn cảnh không? Hay các cháu tự kiếm? Thưa chị, tôi có hướng dẫn chứ. Tôi có hướng dẫn về đạo đức, về chính trị, về xã hội, cũng thường ăn cơm chung để nói chuyện bằng tiếng Việt. Con tôi sinh hoạt với gia đình bằng tiếng Việt, nhưng mà khi mà nói chuyện giữa tuổi trẻ với nhau, giữa anh em với nhau thì nói chuyện bằng tiếng Anh. Con tôi rất là ngoan, rất là ngoan. Ông nghĩ gì về những phong tục tập quán của Việt Nam khi chúng ta sống ở trên đất Mỹ? Cái gì nên giữ và cái gì nên bỏ? Với những cái văn hóa và tập tục của Việt Nam rất tốt, rất đáng trân quý. Tuy nhiên cũng có những cái điều mà mình cũng không phải là bỏ hẳn, nhưng mà nên giản dị quá một số hủ tục thì nó thấy nó có vẻ như là trong giáo dục cũng vậy, trong cái chuyện nuôi dạy con cái, hay là trong cái việc sinh hoạt ở bên ngoài, có nhiều cái hủ tục mà nó có vẻ câu nệ, nó có vẻ đặt nhiều hình thức quá. Thì ở đây trước kia cái người dân Việt sống ở đất nước Việt Nam thì có lẽ là nó đủ thời gian hơn là cái cuộc sống mà bận rộn giống như đất nước Hoa Kỳ. Thành ra mình cũng nên giản dị quá, bớt những cái hủ tục ngày Tư, ngày Tết, dỗ lễ. Dĩ nhiên cái đó thì phải giữ rồi, nhưng mà cái hủ tục, những cái kèm theo, những cái rườm rà đó thì mình cũng nên bỏ bớt, những cái mê tín dị đoan, đại khái như vậy. Nhưng mà về văn hóa, văn nghệ, về thủ công, về những cái đó thì mình nên giữ. Tôi hiện giờ thì tôi cũng sinh hoạt trong cộng đồng, tôi cũng có những cái sinh hoạt về nghệ thuật cho các bạn bè, về bộ môn cổ nhạc cải lương, về những cái hát về tuồng chèo hay gì đó đại khái, hoặc là những ngày lễ lớn thì tôi cũng có sinh hoạt với cộng đồng như là giỗ tổ hay bà Trưng, hay là những cái đó thì tôi thấy rằng rất là trân quý và rất cân giữ. Gia đình ông còn giữ những ngày giỗ của ông bà cha mẹ không? Và những thực phẩm thuần túy Việt Nam thì ông trong gia đình nấu những món gì? Cái ngày giỗ thì nó thật sự ra mà nói rất là khó. Chỉ có nhắc nhau, nhắc con cái. Con tôi cũng có hay đi lại ở Việt Nam, nhất là thằng con lớn, thì tôi cũng nhắc nhở là đến lo mồ mả cho ông nội, đại khái là dọn dẹp sạch sẽ, đem đồ cúng tới, rồi đi chùa cầu nguyện cho ông nội, bà nội, đại khái như vậy. Thì đó là tôi nhắc nhở về đứa con lớn. Còn những ngày giỗ thì tôi cũng có gọi điện thoại, tôi nhắc gửi một lời cầu nguyện cho ông nội, bà nội. Hoặc là ngày Tết thì rước ông bà, thì những đứa con nhỏ hiện tại sống với tôi thì có điều kiện để đi đến bàn thờ, tôi làm bàn thờ ngày Tết, rồi đến vái vang vái ông bà nội, cầu nguyện đại khái vậy, đốt nhang. Rồi, hoặc là con tôi có về thì tôi cũng bảo đến đốt nhang bà nội, đến đốt nhang tổ tiên. Đó là những cái mà tôi thường hay bảo con tôi phải làm. Còn món ăn thì nói chung là thì chúng tôi vẫn ăn uống theo cái cách thức của người Việt Nam hàng ngày.
ngày Tư ngày Tết thì cũng có những cái món ăn như là rất là thường đối với người Việt Nam, như là bánh chưng, mứt, chè, hoa quả, đó là ngày Tư ngày Tết. Còn ngày thường thì tôi cũng, vợ tôi cũng làm những món ăn của người Việt Nam. Tuy nhiên thỉnh thoảng có con cái về đông thì cũng có ra nhà hàng Mỹ để mà ăn trong những cái lần họp mặt gia đình. Các con ông thích món ăn Việt Nam nào nhất? Con tôi thích canh chua, cá kho, tổ, những cái món như là vợ tôi kho thịt với lại trứng và chấm với lại dưa chua. Vợ tôi làm mấy cái món đó rất là khéo, dưa chua để mà theo kiểu người Bắc. Thì vợ tôi là người Bắc, thành ra có làm những cái món ăn mà mẹ vợ tôi đã dạy, thì cô làm rất là ngon và con tôi rất thích. Rồi trong cái chuyến mà đi theo diện có thể gọi là tị nạn chính trị. Dạ, tôi vẫn hưởng chế độ tị nạn chính trị. Tị nạn chính trị. Ông có mang theo được những kỷ niệm nào không? Như hình ảnh hoặc là một ít đồ vật nào ở Việt Nam? Tôi có mang theo hình ảnh thôi. Tôi có mang theo hình ảnh. Dạ. Tôi có mang theo một số hình ảnh, chứ còn đồ vật thì tôi không có mang cái gì hết. Dạ. Rồi ông sang Mỹ lập nghiệp bằng cách nào? Đầu tiên thì tôi về với một cái năm đầu năm 91 thì tôi về với một người cháu ở Cali. Tôi học Anh văn ESL ở Gadro. Rồi có một người bạn gọi tôi về Houston để đi làm, thì tôi bắt đầu đi vào làm cho hãng tiền ở tại Houston cho đến bây giờ. Công việc đó nó có hợp với ông không? Công việc đó tôi thấy cũng ok chị, nó cũng không hợp lắm, nhưng mà với cái cách sống, với cái cách làm việc thì tôi thấy nó cũng được đối với tôi. Vợ tôi thì làm về cái nghề móng tay, thì gia đình tôi thấy nó cũng ổn định, nó không có gì gọi là thiếu thốn, cũng không phải là đua bon chen nhiều. Tôi đi làm một ngày 8 tiếng. Ngoài cái giờ đó ra thì tôi rất là bận rộn với cái sinh hoạt cộng đồng. Thành ra tôi cũng hay bị vợ tôi than phiền vì lý do là tôi dành quá nhiều thời giờ cho cái sinh hoạt đối với cộng đồng. Hầu như là ngoài cái giờ làm là tôi làm việc hoàn toàn cho. Tại vì ông vẫn chưa tới tuổi về hưu. Dạ, năm nay tôi 62 rồi chị, nếu tôi muốn về hưu sớm thì đủ rồi. Dạ, tôi nghĩ rằng tôi cố gắng thêm vài năm nữa. Con tôi thì cũng muốn tôi về hưu thôi, chứ cũng không muốn tôi làm nhiều. Và tôi cũng nghĩ rằng tôi đủ 65 thì tôi về hưu, để tôi ra làm chuyện xã hội nó rảnh tay. Trong cái cuộc sống mới ở bên đất Mỹ, có điều gì làm ông ngỡ ngàng hay là ngạc nhiên không? Thưa chị, như cái quá khứ của tôi thì tôi đã làm việc với người Mỹ, thành ra tôi rất là thích họ. Dạ. Trong thời chiến tranh thì tôi đã sống với những người Mỹ. Còn những người trong gia đình như vợ ông và con ông? Vợ tôi thì rất là thích. Vợ tôi thì cũng hòa nhập một cách rất là cô tiến thân rất là nhanh. Ông đã về Việt Nam lần nào chưa? Có chị, tôi có về Việt Nam, về năm 2 lần. Về thăm bên gia đình vợ tôi, mẹ tôi, mẹ vợ. Cha mẹ tôi thì chết rồi, nhưng mà còn lại là bên vợ. Ông so sánh cái chế độ bây giờ ở Việt Nam và cái chế độ ngày xưa, ông thấy cái sự khác biệt như thế nào? Tôi nghĩ rằng nếu tôi ở Việt Nam thì chắc chắn là tôi phải đi vào tù. Cái điều đó chắc chắn 100%. Ngay cả bạn tôi cũng nói tôi như thế. Là vì tôi thấy tôi thì
tôi thấy bất công là tôi chịu không được. Con người tôi thấy cái điều gì xảy ra ở ngoài đường là tôi nhào vô, bất công là tôi nhào vô, tôi chịu không được. Tôi có một lần tôi về, tôi đã xém gây sự với một cái tôi nghĩ rằng đó là họ là những người công an, mà tôi xém gây sự với họ là vì họ đi xe, họ chạy xe Honda, họ đụng phải một người đàn bà mà họ không có một cái lời xin lỗi, mà họ còn có vẻ nữa là hành hung người ta nữa. Thành ra tôi lại nhào vô, mà trong khi đó thì bạn bè tôi được kéo tôi ra, và tôi đụng vào thì nó phiền tôi lắm. Và tôi nghĩ rằng tôi sống ở Việt Nam thì tôi không thể nào tôi chấp nhận được những cái con người, những cái cung cách làm việc, những cái cách sống của họ, gọi là coi dân như là cò rác. Họ những người mà họ có thế lực, có quyền lực trong tay, họ coi người dân không ra gì hết. Tôi đã từng đi nhậu, đi ăn uống, mà tôi thấy bên cạnh tôi biết những cái người công an, họ ăn uống say sưa, họ đi ra ngoài đường, họ chửi thề, họ chửi thốt, rồi họ lộ hết cái bản chất con người của họ khi mà họ có tí rượu vào trong người. Họ thể hiện hết những cái dâm đảng, những cái nhân phẩm của con người của họ. Tôi đánh giá những người đó họ được đào tạo trong một cái môi trường chực và gọi là ích kỷ, nhỏ nhen. Họ không có cái lòng tự trọng giữa cái người lao động. Tôi về Việt Nam đã từng thấy những người phụ nữ mà họ đêm họ đi moi cái đống rác, họ có một chiếc xe, họ chở những cái giấy cạc tông, những cái tấm móp thường để mà làm êm cho mấy cái chở đồ, chở hàng, gửi hàng rồi đó. Họ lượm nhặt, họ chất chồng lên xe, họ trở về, và họ lầm lũi, họ cứ làm như vậy. Tôi để ý, tôi thấy tội nghiệp quá. Bên cạnh những cái hình ảnh xa hoa, phung phí, những cái ăn chơi, rượu họ đổ xuống đất và họ đổ trong người họ vô số kể, và họ không có tiếc. Một cái lon bia nó bằng giá cả mấy ký gạo, một gói thuốc nó bằng cả một bữa ăn cho một gia đình nghèo. Mà họ ăn uống thừa thãi, họ xài rất là hoang phí. Trong bên cạnh đó có những hình ảnh mà nghèo nàn, khổ sở, họ lại không có quan tâm. Thành đó là điều mà tôi, nếu mà về Việt Nam nhìn một cái mặt nổi thì nó hoàn toàn một cái xã hội rất là tốt. Đại khái là tiền bạc, chỗ nào cũng có ăn uống, chỗ nào cũng có vui chơi, chỗ nào cũng có những sinh hoạt đồi trụy, đại khái như vậy. Nhưng mà bên cạnh đó thì có những cái nghịch cảnh, có những cái cuộc sống éo le mà ít ai nhìn thấy. Tôi nói đây không phải là tất cả mọi người, nhưng ông nói ít ai nhìn thấy, ông nghĩ là người dân trong nước hay là người ở ngoài hải ngoại? Người dân trong nước thì họ cố tranh giành, họ cố bươn chải để họ sống thôi, ít có lưu tâm. Còn người ở hải ngoại về đó thì đa phần, tôi nói đây là đa phần, chứ tôi không nói tất cả, đa phần nhìn vào cái phồn vinh giả tạo, họ nhìn, hoặc là họ đi về để mà thỏa mãn những cái vui chơi, chứ không có nhìn vào chiều sâu, nhìn về những cái đồng quê, hay là đi vào những cái xóm nghèo lao động, những cái cuộc sống mà họ lúc nào cũng mặt nhìn xuống đất và lưng phơi trên trời. Có những người rất là, họ không còn biết cái gì vui thú hết, không cần biết văn hóa xã hội mà chỉ biết lầm lũi để tìm cho đủ cái bữa cơm của ngày hôm đó mà thôi.
Anh nghĩ gì về những các cái chuyện xảy ra Bản Dốc, Ải Nam Quan, Trường Sa, Vạn Hạ xuất cảng lao động, buôn người? Vào cái nói về Trường Sa thì chính tôi cũng có, Hoàng Sa thì chính tôi cũng có những người bạn đã chết trong cái trận chiến, trong cái chiếc tàu HQ10 đó, để mà đánh lại với Trung Quốc đó. Thì cái thời đó tôi đã thấy ra cái sự hào hùng của quân lực Việt Nam Cộng Hòa cố giữ lại những phần lãnh hải của đất nước. Nhưng cho tới sau này thì tôi thấy rằng cái sự mất mát đó nó vô cùng lớn lao, và cái tội ác đó thì không thể nào tha thứ được đối với chính quyền, là vì đã tổ tiên đã dựng nước và đã giữ được. Cho đến sau này thì tôi mới biết là Phạm Văn Đồng đã ký trao cho Trung Quốc cái Hoàng Sa và Trường Sa. Thì tôi phẫn uất, cá nhân tôi thấy phẫn uất vô cùng. Và dần dần thì mất, theo như tài liệu báo chí thông tin thì đã mất rất nhiều. Và trong lòng tôi thì như tôi nói là tôi phẫn uất cái điều đó vô cùng. Là vì tôi là một người lính chiến, tôi ra chiến trường tôi giữ từng đất đất. Có thể bước lên một bước nữa là mình sẽ bị bắn chết, nhưng mà mình cố bước đến để mình lấn từ thân đất, giành từ đất đất. Nhưng bây giờ thì bị mất trắng như vậy thì đó là cái điều mà rất là tuyệt và rất là phẫn uất. Rồi vấn đề nạn buôn người, nạn buôn người thì xuất cảng lao động, tôi cũng có theo dõi và tôi cũng có biết, và tôi cũng có những cái điều tôi suy nghĩ là với tôi thì chính quyền Việt Nam họ chỉ muốn đưa người đi để lấy được những cái đồng tiền mà từ cái đóng thuế của những người lao động đi ra nước ngoài, làm nô lệ cho những người giàu có ở nước ngoài, hoặc là làm những cái tội phạm mà về mại dâm, đại khái như vậy. Và có những cái lừa lọc từ ở trong nước mà tôi theo dõi, tôi biết những cái tổ chức gọi là xuất khẩu lao động. Thì dĩ nhiên cái con người ta ở trong, mình phải tội cho những người ở trong nước là vì họ phải cầm cái thẻ đỏ, tức là cái nhà của họ cầm bán đi, hoặc là vay mượn anh em để mà có đủ một số tiền nộp vô những cái công ty nghĩa là tuyển người. Nhưng mà có thể bị mất trắng, có thể qua đây như 1-2 năm về trước ở Houston đã có một số người mà đã qua đây rồi cũng bị hạn xưởng ở đây. May là ở xứ Mỹ, còn ở những cái nước châu Á hay là ở những cái nước mà xa xôi khác thì cái quyền tự do nó không được như vậy, thì họ mang qua đó rồi họ nói họ ký hợp đồng một đằng, nhưng mà đến khi qua đến nơi thì lại làm một nẻo. Thì cái điều đó, và tôi cũng theo dõi, tôi cũng thấy rằng những lãnh sự, những sứ quán ở đó họ không hề quan tâm tới. Tôi cũng nghe trên đài phát thanh rất là nhiều người kêu ca về việc đó, mà tôi cũng rất là căm phẫn cho những người gọi là đại diện cho Việt Nam ở tại các quốc gia đó mà không hề ngó ngàng tới, không hề có một gói mì gói, hay là không hề có một cái miếng ăn để giúp cho những người đó khi mà họ bị cái đất nước ở đó, cái hợp đồng ở đó nó hủy hợp đồng, hoặc là nó tráo trở hợp đồng, và những người coi như bị bỏ rơi hoàn toàn. Thì cái điều đó là không thể nào chấp nhận được. Cái điều đó đối với tôi là không thể nào chấp nhận được. Và tôi cũng cố tranh đấu để cho làm được cái gì giúp những người đó, để nói lên được cái sự gian trá của một từ chính quyền đã toa rập với một số người để làm những công việc đó. Rất là nhiều từ khi mà có những cái luật gọi là xuất cảng lao động đó, thì nói chung là người dân đại đa số thì mang về cái thành quả tốt đẹp thì rất là, phải nói thật như vậy theo tôi biết. Nhưng mà mang cái hậu quả về nợ nần, về tan nát gia đình, về nhà cửa bị lấy mất, cũng vì để mà cho một người trong gia đình đi ra được nước ngoài.
có khi quay trở về là bất trắng, trốn khỏi cái nơi mình ở luôn, là vì nợ gặp đầu không có còn để trả được. Đó là những điều mà tôi biết, đó là những điều mà tôi nghe, và tôi căm phẫn điều đó. Anh có muốn có những cái câu hỏi hoặc có những cái ý nghĩ nào trong vòng tương lai mà anh nghĩ là anh muốn, mà anh ước mong làm được không? Tôi ước mong là từ đây về sau tôi sẽ tập trung về những cái công việc để mà giúp cho những nhà dân chủ đang bị tù tội hoặc là họ đang hoạt động ở trong nước. Và giúp ở đây có nghĩa là tinh thần cũng như gia đình họ, mà tôi sẽ có những cái bữa tiệc để gây quỹ, để mình có thể rằng nhờ qua những cái cơ quan khác ở hải ngoại để mình chuyển đến họ, đến gia đình họ. Và là vì tôi ý thức được rằng chỉ có những người đấu tranh ở trong nước mới có thể diệt sạch được chế độ cộng sản hiện nay, còn mình ở hải ngoại chỉ là một hậu phương lớn để giúp họ mà thôi. Giống như trước đây là một cái hậu phương để giúp một cái hậu phương để giúp cho nơi tiền tuyến, tức là những người đang cô độc và đấu tranh, những người mà họ mặc dù họ bị khống chế rất là nhiều về mặt an ninh, về cuộc sống, về thì kia, nhưng mà họ vẫn quật cường, họ vẫn kiên cường để đấu tranh. Đó là những người mà tôi rất là quý, và tôi có cái ý nguyện là tôi nếu không được nhiều thì được ít, tôi sẽ làm những công việc đó cho họ, cho gia đình họ, cho con cái họ. Tỷ dụ như tôi xin được 50 đồng, tôi có thể gửi về cho một nhà dân chủ AB nào đó, họ có thể dùng 50 đồng đó họ đi thăm nuôi cái người đang ở trong tù, làm cho gia đình họ cảm thấy họ có an ủi. Họ có an ủi là để đến khi người đó ra, có những người vẫn còn nhớ đến họ. Dạ, vẫn còn tiếp tục đấu tranh. Chứ nếu mình không giúp họ, mình không tạo điều kiện cho họ, thì đến khi họ cảm thấy bơ vơ, họ cảm thấy công việc họ làm không có được ai sát cánh với họ. Đó là những cái ý nguyện của tôi. Còn những cái mà giúp về mặt nhân đạo thì tôi cũng rất là đồng ý với những nhà giúp về nhân đạo, như là vá môi, như là chữa các mù mắt, hay là giúp người nghèo khó này kia. Thì tôi nghĩ rằng cái công việc đó dĩ nhiên là tốt, nhưng mà bên cạnh cái tốt đó nó cũng có những cái mà tôi không đồng tình, là vì cái công việc đó phải là chính quyền họ làm. Nếu mình làm vậy vô hình chung mình rửa mặt cho chế độ, mình làm sạch sẽ nó đi để cho nó rảnh tay, nó đàn áp những người dân chủ. Chị thấy không? Mình làm như vậy để cho đến bây giờ mà có những công việc mà tôi thấy người dân họ không có nước uống, mình phải đi đào giếng cho họ uống, thì lẽ ra cái công việc đó người dân ở đó họ sẽ ta tán, họ sẽ đứng lên, họ phải chống đối nó. Chứ nếu bây giờ mình đào giếng cho họ uống thì là họ đủ rồi, họ cảm thấy cũng bình thường, đúng không nào? Mình vô hình chung mình lại đi gánh giùm một cái gánh mà họ đang gánh, để cho họ rảnh rang, họ suy nghĩ những cái để mà đàn áp lại những cái người mà chống đối họ. Thì cá nhân tôi thì tôi quan điểm là tôi chỉ giúp những người anh em của chúng tôi bị thương tật trong chiến tranh. Đó là cái thứ nhất, và hiện giờ tôi cũng có làm lẻ tẻ với một số thương phế binh. Còn ngược lại thì những nhà dân chủ thì tôi rất là muốn làm, và tôi cũng đang làm trong một cái bữa tiệc ở Cồn Dầu sắp tới đây, để giúp cho những người mà đang tị nạn ở, cùng với tiến sĩ Nguyễn Đình Thắng ở tại Thái Lan đang tị nạn. Và tôi cũng sẽ gửi trong đêm hôm đó, tôi cũng coi như một cái thông điệp về cho những người dân ở Cồn Dầu biết rằng bên cạnh họ còn có chúng tôi. Dạ. Cảm ơn ông đã tới với chương trình của American Vietnamese Heritage Foundation. Trân trọng cảm ơn ông. Dạ. Cảm ơn chị Tuyết Lan đã có một buổi phỏng vấn ngày.